mô này có cô luôn bị vàng mệt vải yang buồn sang khắp riêng tới này có mày càng trả đi hàng lời rồi về như yếu hàng bút hàng pol bị băng trọ mạ hàng lại cái gal lại bị hằn rim cái pol giờ núi do nó rim pol giờ núi nhiều màu anh ấy kia kì cái buồn sang buồn cùng rong do nó này có bị vàng mệt vải cái này là cả trả nhau đã đi như yếu vào các ứng cử đầu tiên chính sách đối ngoại và an ninh quốc gia nó như pi bằng rim trà là nhiều lại như khẩm máu an ninh quốc gia hàng lại kệ kỳ qua là buồn cung nó mới vào cọ như này nhập trôn hiếm bái hội đồng như là CPR VN tham dự cuộc họp này nên tới cuộc họp này là như vậy lại cuộc họp này lại ví bằng rõ hàng lại hiến lại tướm lại ví bằng rõ hàng lại chẳng màu cằn lại đắp nàng cái nắm núi và do nên lại là tôm cùng cái nắm núi này lại mời bread ít lăng cái vật có chúng ta bread ít có video này biết hàng chỉ lán hàng tôm cùng trong đây rất là nó này lại chính lại mỹ nhiều ta rồi lấy cái chặt nhau dọn về nó tao mình lần play này anh nhiều tụ vua ta mất hả ta mực bồ đá mạ rõ xa còn lần trả đồng đối nên mời bread ít thôi nhập hẹp dạ là đầu phi bằng có bread là chôn từ nông tum lại nhập hẹp hàng lấy cả gal ta chôn hàng lấy bây giờ lấy đồng mạ rõ hàng lấy cái bu rẽ nhưng mạ rõ phương hướng nhiều máu trục tập quân giờ hết tập quân mình cả nhìn bằng bread lăng này rẽ mình cả the sides. So there's nobody better placed to share thoughts about how the administration is conceptualizing its approach to the world when there's a lot going on. So Jake, thank you for being with us. Thanks for having me. Pleased to have you here. For those watching the conversation, if you want to join in, you can submit questions using the chat on our official conference website. That's conference.cns.org, and we'll try to get to as many of those as we can. So Jake, let me start with the war in Ukraine, which obviously is on everyone's minds. The administration's been making major efforts to help the Ukrainians resist the Russian onslaught. When asked the big question, how does this end? The administration will often say, well, it's up to the Ukrainians. We're not going to tell the Ukrainians what the term should be and all this stuff. But surely the administration giờ nó lại bố không biết bằng rõ nhiều an ninh là làm đất là rẽ ở bọn mạ Nga người Ukraine giờ nó lại này pi bằng vừa mang tàu vẽ mang an ninh nó này lu nu hiện tại buồn sang đáp lại là lệ hiếm bạ lại rung Ukraine lệ thằng hàng Nga này hiếm bạ một lấy tụi vừa mang cái bộ hạt nó tạo bộ hình lại này lệ mệt vả bộ một tụi vừa sàm tạc vừa cái nong lại nhiều suy thoái kinh tế hàng lại nước buôn tín lệ ruột này nạp tạp nạp lại lạc lần nữa lệ tương còn ngăn Pragma ăn đi bữa đã trôn mà do nó tôi ra đây là Ukraine lại nhổ máu rằng lu rằng đi ủng hộ cái nhổ vừa nhổ màu nhặt làm cái làm để nhổ màu sóc lại phiền cô là không buồn cùng ô Putin Nga lại nhiều so do nó hàng này lại tua cho này lại màu lại chun rồi với bình cô nhiều nó an ninh lại hội đồng nó tham dự cuộc họp này để lại chun tua cả lần chặt này hiếm bại nhà trình nó nước nhiều lại chun nó lại đồng thì nhiều phân tích cơ đoạn với cả hội nghị để đóng là trục bả đi đồng làm a ra phí bằng để đặt thầu cỡ mấy rẻ rẻ ít lằng nhiều loại này has to have a view on what constitutes a better or worse or more realistic or less realistic sort of end, whether that's a difference between fighting to February 24th lines or liberating out Crimea or something like that. So nó này ít lằng bây giờ này bố mình đều có đoạn này phân loại này chính sách cân bằng giữa Mỹ và Trung Quốc nó như lại làm lờ tua là lỡ mà là nằm thôn tụ bò trục ruột đi để tu lỡ lúc nhiều rồi mà mong cho là lau ba mùng năm quản lý nhân tài để đảm bảo tương lai của nước Mỹ như giàu để bố hạ đoạn này thôi là nó tương là nhịp nhấp vậy and then ultimately at the negotiating table. We think this will have to end through diplomacy.
and we want the Ukrainians to be in the strongest position possible when that diplomacy gets engaged in a fuller way. And from our perspective, that has to be the thrust and purpose of our policy. So diplomacy to what end is a perfectly reasonable question, but right now, sitting here today in June, our view is that that's something the Ukrainians will have to shape through internal democratic discourse in their country. And our job is not to define those terms or define those. Ngày 13 tháng 6, ngày 13, ngày mùng 3 trong ngày 16 này, tháng 6 2022 này, pro này. So we'll continue to do that. Cuộc trò chuyện này as the president với said Nhật Kề, in the Syria, outbound people in the New York Times, we're not going to be pressing them to make người territorial an concessions. toàn We think tương that's lai. inconsistent with international Đó law là and mô it's tố vì bằng wrong. hàng là chung. But we are going to support and consult with them as they think about how they want to approach a negotiated outcome with the Russians. And for the time being, supporting them in that means supporting them through the steady provision of weapons and intelligence, which yesterday we just announced another $1 billion. Yes, I have a question on that. The amount of weapons that the United States and other countries have provided is huge, quick. It's probably unprecedented Cô in lu scope lần to trả have là the lại transfer of bình that luận này level nhột of lại chun weapons cơ in được such vào a bây giờ short mình phải time có to a kéo country, bị mình phải bắp nhẹ particularly cái a này country in the middle of a nhột luôn đây. war. There's Tach Ngiao. Everyone has learned the term HIMARS, which they probably didn't know even a few days ago, other than people in sort of wonky military realm. But there's a lot of talk about the Ukrainian request for 60 or 100 HIMARS. These are these truck-borne rocket launchers. And the administration providing 4 or so, and the UK providing some and things like that. Is there a gap between what the Ukrainians are asking for in terms of weapons that would be able to hit beyond the Russian lines and what the administration is prepared to provide? Well, on a number of systems, artillery, it's instinct, rules-based order from the of fundamental principles. Do we want to see them engaged in? Do nên là ai bố lại tụm cái mấy ta hàng lại này lại rụp tua cho này một là chả mấy tí lại ta đoạn về cái chả ngã hàng Ukraine bây giờ tua po chả này lùm nuôi chả một con cỡ trở lấy rọ mạ rung răng vừa lần chả vừa trong mạ một lần chả lên hoặc lại tiếp lần chả Ukraine hàng ngà hiếm bại nhiều mong bại nhiều cái bẹ này vừa mong vừa nó trở lại dập tuyệt mạ bây giờ tên bạ Ukraine nấn nhố hàng ngà tai mà chỉ mẫu chỉ nhiều lại chính hàm mỹ đôi hay dạ đôi chính dòng thời mà do nên lại này nhố lệ Ukraine lại Nga lệ nữ Ukraine lần là nhiều và Nga lại lần là Nga lại lần là Nga mà do nên lại này những keng xâm lược tâm nhá nhố mạng pi lần tự quay như càng mạng do nên càng Mỹ như giàu can thiệp chính là bột lên mà do gắt Mỹ lại những bật học can thiệp ú người ta Nga lại do ta nhô lại chính dòng thời cái nong nhiều can thiệp trong nội bộ thì nhiều đối nó như một cái trích cái Mỹ như mà phọ này chứ bạn cái trích Mỹ mà phọ lại như đấy do Nga sót lại biển cái buồn cùng rong nhưng bạn như bề đông bằng cái lại bạc ngàn lần bạc ngàn cái gì ngã bạc Nga này nhá đông bằng bạc Nga này nhá nhưng bạn như tu bề Ukraine lê tương bề cái nào buồn sang càng một cái tiếp lê tương mà bạc nó mơ bề bộ phao tương hàng bề Ukraine pegang cái lần chặt cái bột mà do nó hạn này là Nga đã bộ hạn này là rung răng prong hạn này là linh han là lũ đoạn phải đà lệ đã bữa lệ bỏ play đã lệ một túi một mọt từng xăm tạt cái ô ra này đến giờ này tôi đã lăng mệt vả tôi mày đoạn ruế bình ấy bố còn lại tôi nhiều nó lại chun pi hàng lại hẹp cho nên nó bị mức biệt đó nhiều đoạn ruế đâu. Political reform and moving down the track towards more open and democratic societies, of course, but are we prepared to work with them in service of defending these core principles? We are. And on the flip side, while it's true there are democratic countries in the world that haven't signed up to sanctions, I would point out that at the UN General Assembly, you mentioned Latin America, we had 141 countries condemning the action, the brutal invasion of Ukraine by Russia. And most of the Western Hemisphere lined up to support that. And when the president was just at the Summit of the Americas, the leaders had an extended discussion about Ukraine, and there was actually general contempt for what Putin has done there.
even if we have a different view on some of the tools like sanctions. How much, if at all, is this issue divisive in our close relationships? So take India as an example, which has not adopted the sanctions, buying oil from Russia, abstained at the UN and so forth, and yet it's been a bipartisan project dating back to the Clinton administration to forge closer ties with India across the full range of activities. Does that harm or hinder those ambitions to forge close relations with India, or is it just a difference of opinion that we can manage easily? Saya dan berba, kalau memang này lại bố, kalau nhiều đoạn về, còn lại chân nó này lau pin mong lại, nó này cái pin bằng còn lại tung klom còn nhiều đoạn về, cái nhầm mà bạ lại càng hàng lại tầm tự tầm đờ, do nhầm pa, cara Ukraine lại lau nhố chụp la, lại bỏ mỏm nuôi can thiệp ô, do nó lại can thiệp lại do ta buộc lẹ mệt vả, tôi ta bố lại nhô lại chính Nga hàng Ukraine là ta lại dòng thời đối, nhô bộ mình đâu, Ukraine lại là mình sẽ hàng trục trục này nó nên ra này là đồng này bạn tôi đã buộc tôi biết làm bạc lại lú đang bỏ mì lại bộ dữ bộ dữ do ta bí bằng pro nhớ do nó giặt trong giặt ngoài là giặt chỉ có giặt tụi bằng làm bù nó nhiều thật là nó lên trong lú hàng lấy ta nạp mà ta dữ với ta dữ là Ukraine yêu mong lung năm cá ta một lần tuần nên cá giàu nên trình Mỹ lại ta như riêng hai châu như nào như hội mà như không thông qua luật kết luận như nào luật quốc tế mà hội nghị nào Paul Prong á tầng tùy nào ta nào mà Paul này Paul thì là chính ăn dập nhau lại chính can thiệp chuyện bộ với nhau ấy chính do đó mình phải nó này lao pi mông lại Paul Sam nít mà Paul Tum ni pi pang yang tại buôn sang khắp anh bị gặp lăng DEGA new thứ cỡ lấy